chào quý vị, trở lại với chương trình Skin Zone Khỏe Trẻ Đẹp với MC Trần Hội và Hạnh, bác sĩ Hana Vũ Hồng Hạnh. Hôm nay Hạnh có một người khách quý mến, đó là Brosco Conrad. And Hạnh muốn giới thiệu ảnh. Đây là khách của Hạnh cũng hơn 10 năm. Wow, hơn 10 năm rồi. Vâng, Trịnh Hội xin kính chào quý vị đến với chương trình Khỏe Trẻ Đẹp hôm nay cùng với một khách mời mà Trịnh Hội vui là bởi vì chúng ta có một người đàn ông lên show của chúng ta. Có lẽ là nhờ Brosco. Can you please spell it? Bosco. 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 Yes. Bosco Conrad. Yes. Correct? Right. Conrado. Conrado. Uh-huh. Can you please sort of like, tell the audience a bit about yourself? What do you do and how did you get to know the doctor? So my name is Brosco Conrado, and I'm a hairstylist. Okay. I've been doing that for about 15 years. 15 years. And it's being out of those 15, I think like the doctor has done my face within maybe like 10 years already. Okay. And it was through a referral. Okay. Yeah. All right. Vâng, có lẽ là anh Brosco đã vừa cho quý vị biết đó là quen bác sĩ cũng trên 10 năm rồi. Anh là một người làm tóc và đã làm cũng phải 15 năm. Và đầu tiên đó là được một người bạn giới thiệu. But you were saying, okay, so you got a referral. But obviously you found her good enough for you to keep this friendship for 10 years. Can you let us know at first, how did you get to approach her and for what particular issue? And then has it evolved over the years? I think the referral was through a friend that has gone through her, and I did purchase some Botox units on Groupon. Okay. So like at first you go to try to test it out, and then you realize it's like I like the kind of like friendliness environment that I worked in, because usually I'm picky when it comes to that. Right. Anh nói rằng là đầu tiên là dùng Botox cách đây khoảng 10 năm khi mà người bạn giới thiệu. Nhưng mà dĩ nhiên rằng là sau 10 năm thì nó phải có một cái điều gì đó để mà làm cho anh trở lại với bác sĩ. Thì đó là cái cách nói chuyện rất nhẹ nhàng và giải thích cặn kẽ của bác sĩ. Bác sĩ có thể cho biết rõ hơn tí về cái vấn đề đó không ạ? Bác sĩ, tại sao bác sĩ đã làm gì mà để giữ anh được tới 10 năm? Tại văn phòng của Hạnh đó là Hạnh làm việc không phải là chỉ mình Hạnh, cả office làm việc. Cả cái team luôn. Cả cái có team. nguyên nhóm luôn. Là có thư ký trả lời phone mà biết nói được 5 thứ tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Mễ và tiếng Trung Đông, mà 2 loại Mandarin and Cantonese. Rồi ngoài đó thì Hạnh có social media, internet. Rồi mà trước khi khách đã đến văn phòng đó, họ cũng đã biết cách làm việc rồi, tại vì Hạnh chiếu trên đài internet là họ đã biết rồi. Nhưng mà lúc mà khách đến tới văn phòng đó là Hạnh không phải là Hạnh chỉ là một người bác sĩ để chích hay là sửa sắc đạp bên ngoài thôi. I get to know the patient, hiểu tâm lý của khách để mình có thể giúp được khách cho hài lòng hơn với cái hiệu quả mà Hạnh làm. Right. So I think that's the secret của cái success của văn phòng. I was just asking the doctor about what you were saying, right? It wasn't just about the technical aspects of it, but more like the service as well. Yeah. That you found her really gentle and she explains well. But going back to the first issue you had with her, how long did you sort of like, did that bother you before you said, okay, I'm gonna do something about it? Well, the thing is, like, I started noticing like furrow lines right here in my forehead. So at first I was like, well, it's just the aging process, but the vanity in me says like, let's look for something. So and when I guess when I talked to her, from what I remember back on the time, I was a little nervous because I thought it was a procedure that was for females. Right. But then I guess just the comfort level that it's okay to be done for guys. Quý vị, anh nói rằng là đầu tiên anh lại tưởng rằng là những cái vấn đề này là vấn đề cho phụ nữ. Mặc dù anh nói rằng là anh cũng thích làm đẹp và thấy là cái trên trán mình có những cái nếp nhăn và có cái nhăn ở ngay cái chân mày. Nhưng anh lại nghĩ là chắc chỉ là già vậy thôi chứ không làm được gì hết. Nhưng mà càng ngày anh càng cảm thấy là ok, anh cần phải sửa đổi. Và khi anh gặp bác sĩ thì bác sĩ mới nói rằng không, cái này là nam giới vẫn làm bình thường. Và đúng thật,
rất ít khi mà chúng ta có nam giới trên cái show này, nhưng mà có nam giới lên đây chứng tỏ rằng là thật sự nam giới cũng có những sự suy nghĩ như nữ giới, nhưng mà không dám nói thẳng ra mà thôi. Dạ. It is in fact true that, you know, both sexes, right, need to improve and look better. We all want to look better. But for some reason, it's just for men it's harder because we think that it's for women. Yeah. And so, like, how did you sort of get that confidence, say, okay, fine, I mean, I need as much help as women? Well, Is that because of your work or? no, see, here's the thing. People used to think, like, just to ask me, like, are you mad or are you tired? But it was because I had the lines right on my face, right? And And after hollow under your eye. yeah, so after that, I mean, like, it looked like if I haven't slept for a long time, and people will be like, "Oh, you absolutely look refreshed." So that was the first time, and then After I treated you. correct, correct. So then I started asking for my under eyes, and because that was another thing that I had concerns, but Right. wasn't sure. Anh nói rằng là thật ra thì đầu tiên là vì những cái lời nói của những người bạn bè chung quanh thì Với nói khách nữa. anh nói là tại sao mà nhìn cái mặt lúc nào cũng giống như là bực bội và buồn bã vậy. Rồi sau này đó thì khi mà nhận được cái sự giúp đỡ của bác sĩ thì họ nói nhìn rất là tươi tắn, khỏe khoắn ra. Thì anh nói đó là cái điều mà làm cho anh cảm nhận được thì ra là đàn ông đàn bà ai chúng ta cũng cần nhìn phải khỏe khoắn và mạnh khỏe hơn. Và trước khi mà Trịnh Hội muốn hỏi về cái vấn đề khác là anh nói anh làm về con mắt nữa, thì bác sĩ có cho Trịnh Hội biết một tí xíu về cái thành phần nam giới đến với bác sĩ không? Là khoảng bao nhiêu % thành phần nam giới và thường họ đến vì vấn đề gì? Dạ vâng, thường nam giới đến đó là được chừng 20-25% và họ đến là tại vì cũng the same concern như là nữ, nhưng mà thường dành cho mấy người nam mà họ phải tiếp xúc với bên ngoài nhiều, so executive, sales people, so họ mới đến, họ tìm cái cách phục vụ của văn phòng. Nhưng mà nữ thì dĩ nhiên là họ đến nhiều hơn. Và nam đó thì cũng có the same issues, ai lớn tuổi cũng vậy, khuôn mặt nó sẽ hóp đi, cái gò má nó teo lại, cái khoằng mắt nó hiện ra, mấy cái vết nhăn nó sâu hơn, làm cho cái khuôn mặt nó mệt mỏi. Mà nếu mà khuôn mặt mệt mỏi mình tiếp xúc thì cái người đó cũng tiếp xúc lại với mình bằng cách không có tươi tắn bằng. So nam mà social phải làm việc bên ngoài nhiều đó là phần đông là khách của Hạnh. Và có nghĩa là có trong 10 người thì có khoảng chừng là 2 người hoặc đến 3 người là nam giới. Dạ đúng. Cũng là một con số khá lớn đấy chứ. Dạ. The doctor was just saying how, you know, at first you do want to make the clients look more fresh, right? Yeah. But then as the aging process continues, she realized that also your eyes. Can you tell us a bit about your eye condition? What was it then? And that then you thought, okay, I need help too. Absolutely was the under eyes, like this hollow areas right there. So I say, like, I have dark circles, and then you put the creams, you put everything, and they don't go away. But then you see the hollowness. And I remember telling her, you know, it's looking hollow, it's looking weird, but I didn't want to look like a woman. And she says, like, no, it's gonna be natural. And then I did fillers, correct? Yes. And Yeah. Right. Một cái vấn đề mà sau này anh lại muốn nhờ bác sĩ giúp đỡ là bởi vì con mắt anh càng ngày nó càng bị trũng sâu. Nhưng mà anh lại nhớ nói với bác sĩ rằng là làm sao có thể nó đừng trũng sâu nhưng mà đừng nhìn giống như phụ nữ. Thì các bác sĩ có thể nói rõ hơn tí là tại sao con mắt lại bị trũng sâu và bác sĩ đã làm gì để mà cho nó không còn trũng sâu nhưng mà nó vẫn tự nhiên như người nam giới? Dạ vâng, mình lớn tuổi thì ai cũng teo lại, hóp lại thì nó sẽ trũng ngay dưới đây, nó làm cho cái khoằng mắt nó hiện ra và cái nó bị thâm chỗ đó. Thì Hạnh chỉ thay thế cái gì mà Mother Nature take away, Hạnh lại chích vô lại collagen, cái gì mà nó bị teo đó mình chích vô lại cho nó đầy đặn. Mà the secret is mình phải làm sao nó coi rất là tự nhiên mà không ai biết rằng là Hạnh chích cái gì hết. That's the secret. Nếu mà Hạnh chích mà không ai biết nhưng mà mình nghe được cái lời khen là anh thấy tươi tắn ra, anh thấy đẹp ra, là cái đó là một cái success của Hạnh. Hạnh nghĩ là cái đó là thành công.
Mà nam nào cũng vậy, I don't wanna you to change my face. Hạnh nói no, Hạnh chỉ thay đổi sao mà vẫn là khuôn mặt của anh, nhưng mà nó chỉ trẻ hơn 10 năm. So you but younger you. Right. How long did you kind of like have that concern for before you got to see her, and then what was the result? So I noticed that like once I passed my 30s, I'll say, and then a little before that, I just noticed, and I thought it was lack of sleep, but I'm a good sleeper. So I'm like, okay, so it's not like, sleep, but then, it could be hereditary as well. But I did notice it that once it got filled and I put fillers on, and it was just cool. The reaction from people, from my clients at work, and just from everybody. They couldn't tell what it was, but they noticed that it was something Better. that I look. I don't know. I guess like if I slept a lot. That's the only way that I can describe Right. it. So. Cái that's điều duy nhất mà anh thể chia sẻ đó là trước đó thì mặc dù anh ngủ nhiều, ngủ say, ngủ đủ, nhưng mà nhìn giống như người thiếu ngủ. Lúc nào cái mắt nó cũng bị quầng thâm, và nó bị trũng và nó còn bị quầng thâm. Và điều mà làm cho anh vui đó là người ta không biết là anh đã làm gì, chỉ biết rằng là nhìn cảm thấy giống như ngủ đủ. Có lẽ là xin mời bác sĩ. Lúc mà Hạnh chích collagen vô đó cho khuôn mặt nó đầy đặn đó, collagen này nó chỉ làm việc được chừng 1 năm thôi rồi mình phải chích lại. So Hạnh có một số khách họ đòi hỏi rằng có cái gì mà nó bền hơn không, thì có, đó là Hạnh có thể Hạnh cấy mỡ đúng từ khách, đúng của người đó, cấy lấy ra mỡ từ vùng mà dư để cấy vô cái vùng mà thiếu thốn. So lúc mà chích filler là không phải là nó không có permanent, nó có thể permanent được. Nhiều người ngại chích collagen tại vì sợ nó cứ phải chích hoài, nhưng mà bây giờ có phương pháp để làm cho nó permanent. Vâng, có lẽ là chúng ta không có nhiều thời gian. Xin quý vị đừng rời khỏi màn hình. Chúng tôi sẽ có một cái phần quảng cáo rất ngắn gọn, và chúng tôi sẽ trở lại trong cái phần 2 đó, nói về cái lý do là tại sao mà mình có thể lấy cái phần nào đó rồi bỏ ra một cái phần khác như trên mắt chẳng hạn. Vâng, xin quý vị đừng rời khỏi màn hình nha. Hẹn gặp lại. Kính chào quý vị đến với trung tâm Skin Zone khỏe trẻ đẹp với sự quản lý điều hành của bác sĩ Hannah Vũ với hơn 20 năm kinh nghiệm. Văn phòng chúng tôi có dịch vụ căng da mặt, nâng ngực, hút mỡ bụng, cắt mí mắt, cấy mỡ vào mông, ngực và mặt với phương pháp tối tân không cần gây mê, an toàn và hồi phục nhanh chóng. Trung tâm Skin Zone có 22 loại máy laser tối tân khác nhau để chăm sóc da cho quý vị như da nhăn, ruột ruồi, cốc, tàn nhang, nấm, đồi mồi, rỗ, sẹo, tẩy lông vĩnh viễn và xóa xăm. Dưới cặp mắt nghệ thuật và bàn tay khéo léo của bác sĩ Hannah Vũ, quý vị sẽ có được kết quả trẻ đẹp tự nhiên như ý muốn. Văn phòng chúng tôi có chích Botox và filler và kem dưỡng da. Xin quý vị liên lạc ngay với văn phòng ở Santa Ana và Alhambra, California để lấy hẹn tham khảo miễn phí.